qua đây cắt luôn, còn tí mình cắt ngọn thôi. Vì cái mùi xăng này không thở được. Cái xăng này nó không như cái xăng kia đâu mà. Cứ cho cái kia vào là nó bị ấy. Chắc là bay kìa. Bay kìa. Khi nào có tiền nào một chuyến mới bay đi. Đều. Nhưng mà phải có tiền.
từng cây lá kia đi kéo xuống đây bốc nó như thế.
hai con không hai rồi đấy nhá hai trơn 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 hai mặc lên cục đá hai ấy đó hai quất lên tôi đứng tí nào nặng thế này sao mà lên xe được được nào ui loại này nó còn nhẹ nhẹ nào cánh nha mưa cái này mới cứu đâu được à cắm thôi trượt nhá đang cắm vào cây này vứt ngang cũng được ngang đấy cái này không kéo luôn nó mắc kẹt nào đùi một tí nhá đùi xuống hay sao đùi một tí ra đây qua đây nhấc quanh vậy chạy mưa không đưa đâu đẩy cái này cho nó các bố cái lại kệ nó wow đánh nhá đang cần mưa hai bạn rồi thế đó đi kéo tiếp hết chưa đây này mưa to quá xe một lúc lại nữa cô lấy cái để vào dưới dòng xe mưa to đấy mình nhớ cô mình được một cái xe máy thôi đấy đi gần chung hai gần đến kìa hai bạn có thì vẫn đi thôi còn không có thì có vẫn tập lái à có thì vẫn đi không đi để đấy chả hỏng hết xe à trời chỉ nhá quay cái đuôi vừa đốn vào tay có chỗ đứng một chút nước hai kéo nha hai đến được tí nữa cho hẳn mình chơi đứng bên nào được nhỉ bên này thôi bên này đỡ đấy
2, 3. Để em lấy cọc vào đấy. Vẫn phải cắm cọc mà, nó trơn á. Cắm cọc được đâu, giữ, cắm được. Đây. 2, 3. 2, 2. 2, 3. Để em lên trên xem nào. Bổng được một tiếng. Bổng dẫn em lên. Cái này quên không? Đây. Chui vào. Ôi, cái cọc. Đấy, cái dài này này. Đấy. Rồi, tránh sang bên này, phát cho con tiên. Đó. Đấy, tí. Đấy. Lên nữa, phát đi. Rồi. Đấy, em ở đây dưới nha. Đấy không? Một cái đá này nó không mất 2, 2, 2, vành. Chị tháo cọc hơn đi, em giữ đây. Em. Cho con điên đi cho sang bên kia nhỉ. Cái này cho ra điên kìa. 2. Nhấc hẳn lên không nhỉ? Không. Thế rồi nhỉ. Ô, nó không nên để hành dưới nó tránh thì còn ngán nhé. Bật ra đây một tí không vào. Thì đây dẫn của người ta. Ngang. Đó, tay. Ôm. Vào ôm dẫn của nó tí phát nữa. 3 cái cây này. Rồi. Đấy. Út. Nào. Rồi, nhấc quanh qua đây á. Đi. 2. Đấy, nào. Thấy chưa? Ơi. Gác gì thế? Thế mấy cái bé vào đây chị. Gác nốt nào. Đói cơm nhá mà. Hôm nay không mang cơm mà theo đói cơm nhá. Tại hôm ngọt được ăn hay sao? Hôm nào hôm nào về muộn, hôm nào về sớm. Đốt qua đi. Nhau. Hôm nay thì đói cơm thật sự. Tí nữa cho em lên. Em không một tí. Anh cứ đổ dưới đi. Cọc về đây, vứt đây đi. Cọc đây, cho mình banh. Muốn vào đi anh. Banh cái ngọn nhé, đẩy vào banh cái ngọn nhé. Đấy tí nữa. Ngon, chưa không tí nữa. Vanh. Đấy, qua chỗ đấy. Nữa. Cho hẳn lên, đấy cho nó vào đây, nó kẹp vào cây này. Rồi. Ôi. Lấy cái này này chị. Đứa rau. Mình hết người. Mọi người như thế nóng nực thế này. 30 cả tuần không phải. 30 cả tuần à?
mưa chết mưa hồ mà cái mưa này có nên gì bảo hôm nay mưa 100% cái mưa không? Mưa đây thấy 100% đấy. Ôi đau hết người rồi. Mệt quá. Không kiếm tiền thì không ở được. Kiếm rồi người đau hết người.